Một đường vốn đi lên trong kiểm thử quá khứ rất dễ tạo cảm giác an toàn, nhưng đường đó chỉ là một cách sắp xếp của các lệnh đã xảy ra. Nếu cùng các lệnh ấy đến theo thứ tự khác, lợi thế có thể vẫn còn, trong khi chuỗi thua và mức sụt giảm lại hoàn toàn khác. Hãy tưởng tượng một hệ thống có đúng 100 giao dịch, ta giữ nguyên toàn bộ lệnh thắng và lệnh thua, rồi đảo thứ tự của chúng 1000 lần. Mỗi lần đảo tạo ra một hành trình vốn mới. Đây là cách đơn giản để nhìn thấy rủi ro trình tự mà kiểm thử quá khứ gốc không thể hiện. Trong video này, bạn sẽ biết Monte Carlo trả lời câu hỏi nào, khác gì với một kiểm thử quá khứ thông thường, cách đọc phân vị mức sụt giảm và chuỗi thua, cùng cách dùng kết quả để chọn mức rủi ro. Cuối video có một quy trình thực hành bằng chính lịch sử giao dịch của bạn. Trong bối cảnh này, mô phỏng Monte Carlo là việc tạo nhiều kịch bản có thể xảy ra từ một bộ dữ liệu giao dịch và một quy tắc lấy mẫu đã nêu rõ. Ta không hỏi đường vốn nào chắc chắn xuất hiện, ta hỏi phạm vi kết quả nào hợp lý nếu tính bất định của thứ tự và mẫu. Monte Carlo không dự báo cây nến tiếp theo, không biết tin tức ngày mai và không biến quá khứ thành lời hứa lợi nhuận. Nó chỉ kiểm tra độ bền của kết luận dưới những giả định cụ thể. Vì vậy kết quả tốt đến đâu cũng phải đi kèm câu hỏi, ta đã mô phỏng điều gì và bỏ sót điều gì. Đầu vào nên là từng giao dịch sau phí, chênh lệch giá, trượt giá và các điều chỉnh thực tế. Nếu kiểm thử quá khứ dùng giá khớp lý tưởng hoặc bỏ qua chi phí, 1000 lần mô phỏng chỉ lặp lại sự lạc quan ấy. Máy tính có thể xáo dữ liệu rất nhanh, nhưng không thể sửa một bộ dữ liệu sai. Để so sánh các lệnh có kích thước khác nhau, ta có thể quy đổi chúng sang đơn vị rủi ro. Một đơn vị rủi ro là số tiền chấp nhận mất nếu dừng lỗ được thực thi đúng kế hoạch. Lệnh lãi 1,4 đơn vị rủi ro nghĩa là lợi nhuận bằng 1,4 lần mức rủi ro ban đầu. Ví dụ của chúng ta có 100 lệnh, 45 lệnh thắng, mỗi lệnh cộng 1,4 đơn vị rủi ro, 55 lệnh thua, mỗi lệnh trừ một đơn vị rủi ro. Đây là bộ số liệu minh họa cố định, không phải kỳ vọng mặc định cho mọi chiến lược hay mọi thị trường. Tổng lợi nhuận của 45 lệnh thắng là 63 đơn vị rủi ro, tổng thua lỗ là 55 đơn vị rủi ro. Phần chênh lệch còn 8 đơn vị rủi ro trên 100 giao dịch, tương đương kỳ vọng mẫu dương 0,08 đơn vị rủi ro mỗi lệnh, lợi thế dương nhưng khá mỏng. Khi nối 100 giao dịch theo đúng thứ tự lịch sử, ta nhận được một đường vốn. Đường đó là bằng chứng quan trọng, nhưng chỉ cho thấy một chuỗi đã xảy ra. Nó chưa trả lời nếu 7 lệnh thua dồn sát nhau, hoặc nhiều lệnh thắng đến sớm hơn, trải nghiệm sẽ khác thế nào. Bước đầu tiên là xáo toàn bộ 100 giao dịch mà không thêm và không bỏ lệnh nào. Sau khi một lệnh được lấy, nó không quay lại túi trong cùng lượt mô phỏng. Vì vậy, mỗi đường vốn luôn chứa đúng 45 lệnh thắng và 55 lệnh thua. Phép hoán vị giữ nguyên tần suất thắng, mức lãi mỗi lệnh thắng, mức lỗ mỗi lệnh thua và tổng kết quả tính theo đơn vị rủi ro. Thứ duy nhất thay đổi là vị trí của từng giao dịch, do đó nó phù hợp để cô lập câu hỏi. Riêng thứ tự lệnh có thể làm mức sụt giảm khác bao nhiêu. Nếu mỗi lệnh luôn rủi ro 1% số dư hiện tại, không có giới hạn làm tròn hay ngắt giao dịch, các hệ số tăng giảm chỉ đổi chỗ nên điểm cuối vẫn giống nhau. Trong ví dụ này, 1000 đường hoán vị đều kết thúc gần 10.756 đô la. Hai đường vốn có thể cùng kết thúc ở một mức nhưng khiến nhà giao dịch trải qua áp lực rất khác. Một đường giải lệnh thua đều, đường kia gom chúng thành một cụm sâu. Điểm cuối trả lời đã kiếm được bao nhiêu, mức sụt giảm trả lời phải chịu đựng bao nhiêu trên đường đi. Thứ tự lệnh còn quyết định chuỗi thua dài nhất. 55 lệnh thua có thể xen giữa các lệnh thắng, hoặc tình cờ dồn thành một đoạn dài. Nếu kế hoạch tâm lý chỉ chịu được 4 lệnh thua liên tiếp, một chiến lược có lợi thế vẫn có thể bị bỏ đúng lúc khó khăn nhất. Đơn vị rủi ro trình tự không chỉ là một khái niệm thống kê, nó ảnh hưởng đến khả năng duy trì ký quỹ, giới hạn mức sụt giảm của tài khoản, niềm tin vào hệ thống và quyết định tăng giảm khối lượng. Một kế hoạch chỉ nhìn lợi nhuận cuối kỳ có thể đúng về trung bình nhưng không thể sống sót trên một quỹ đạo xấu. Khi lập phép hoán vị 1000 lần, ta không nên nhìn từng đường riêng lẻ, hãy hiển thị chúng thành một giải quỹ đạo, làm nổi đường trung vị và một vài đường bất lợi. Mục tiêu là thấy độ phân tán của trải nghiệm, không phải chọn đường đẹp nhất để tự trấn an. Một cụm đường vốn chỉ là hình minh họa, để ra quyết định, hãy tóm tắt chúng bằng phân phối của từng chỉ số, mức sụt giảm tối đa, chuỗi thua dài nhất, thời gian hồi phục và vốn cuối kỳ. Khi đó ta biết phần lớn kịch bản nằm ở đâu và phần đuôi xấu kéo dài đến mức nào. Phân vị giúp xếp các kết quả từ thấp đến cao. Với mức sụt giảm, phân vị 50 là mức trung vị, một nửa mô phỏng thấp hơn và một nửa cao hơn. Phân vị 90 nghĩa là 90% mô phỏng không vượt mức đó, còn 10% nằm ở phía xấu hơn. Nếu mức sụt giảm phân vị 90 là 13%, điều đó không có nghĩa mức sụt giảm tối đa chắc chắn dừng ở 13%. Nó chỉ nói khoảng 9 trên 10 mô phỏng trong thiết kế này không vượt ngưỡng ấy. Phần còn lại vẫn có thể sâu hơn, thậm chí sâu hơn đáng kể. Ngay cả kết quả xấu nhất trong 1000 lần chạy cũng không phải giới hạn tuyệt đối của tương lai. 1000 mô phỏng chỉ là một mẫu từ mô hình đã chọn. Dữ liệu thị trường có thể đổi chế độ, chi phí có thể tăng và sai lệch mới có thể xuất hiện. Vì vậy hãy dùng kết quả như bên tham khảo có điều kiện. Với 1000 lần hoán vị và mức rủi ro 1% số dư, mức sụt giảm tối đa trung vị là 9,5%. Phân vị 90 là 13,33%, còn phân vị 95 là 14,73%. Trong bộ chạy này, mức sụt giảm sâu nhất quan sát được là 20,82%, xác suất mô phỏng vượt 20% là 0,3%. Con số nhỏ không đồng nghĩa bằng không, nó nhắc rằng phần đuôi có thể gây thiệt hại lớn dù điểm cuối của mọi đường giống nhau. Chuỗi thua dài nhất có trung vị 6 lệnh, phân vị 90 là 9 lệnh, phân vị 95 là 10 lệnh, còn trường hợp dài nhất quan sát được là 15 lệnh. Kế hoạch giao dịch cần chuẩn bị cho chuỗi dài hơn mức bạn từng thấy ở kiểm thử quá khứ gốc. Mức sụt giảm tại một thời điểm là tỷ lệ giảm từ đỉnh vốn gần nhất xuống mức vốn hiện tại.
Mức sụt giảm tối đa là giá trị sâu nhất trong toàn bộ hành trình. Hãy tính trên đường vốn sau chi phí và theo đúng quy tắc khối lượng, vì thay đổi cách và lệnh sẽ thay đổi cả đỉnh lẫn đáy. Hoán vị chỉ thay đổi thứ tự của đúng một mẫu. Để mô phỏng thêm bất định về thành phần mẫu, ta có thể lấy mẫu có hoàn lại. Mỗi lần rút một giao dịch, ta ghi lại rồi trả nó vào tập dữ liệu trước lần rút tiếp theo, sau đó tiếp tục cho đủ 100 vị trí. Do có hoàn lại, một giao dịch có thể xuất hiện nhiều lần trong một đường mô phỏng, còn giao dịch khác có thể không xuất hiện. Số lệnh thắng vì thế không còn cố định ở 45. Lấy mẫu có hoàn lại tạo ra biến động về tỷ lệ thắng và kết quả cuối, nhưng vẫn chỉ dựa trên những gì mẫu lịch sử từng chứa. Nếu 100 giao dịch chỉ là một mẫu nhỏ từ quá trình giao dịch dài hơn, tỷ lệ thắng quan sát được có thể cao hoặc thấp hơn khả năng thật. Lấy mẫu có hoàn lại dùng chính dữ liệu để ước lượng độ dao động của thống kê khi lấy mẫu lại. Nó hữu ích nhưng không thể phát minh ra cú sốc chưa từng có trong lịch sử, vì số lệnh thắng và thua thay đổi trong lấy mẫu có hoàn lại, vốn cuối kỳ không còn cố định. Một đường có nhiều lệnh thắng hơn mẫu gốc có thể kết thúc cao hơn, một đường kém thuận lợi có thể thấp hơn. Lúc này ta phải đọc cả phân phối vốn cuối kỳ lẫn phân phối mức sụt giảm. Với rủi ro 0,5% số dư mỗi lệnh, mức sụt giảm trung vị là 4,7%, phân vị 90 là 8,16%, khoảng 21,2% mô phỏng kết thúc dưới vốn ban đầu. Đây là biến thể nhẹ nhất trong 3 mức thử. Khi tăng lên 1% mỗi lệnh, mức sụt giảm trung vị thành 9,48%, phân vị 90 là 15,78%, 3,1% mô phỏng vượt mức sụt giảm 20% và khoảng 22,2% kết thúc dưới vốn đầu. Ở mức 2% mỗi lệnh, mức sụt giảm trung vị là 18,84%, phân vị 90 là 30,31%, 44,3% mô phỏng vượt mức sụt giảm 20%, còn 32,1% kết thúc dưới vốn ban đầu. Cùng một bộ lệnh và cùng quy tắc lấy mẫu có hoàn lại, chỉ thay tỷ lệ rủi ro đã làm hình dạng kết quả khác mạnh. Mức sụt giảm trung vị tăng từ 4,7 lên 9,48 rồi 18,84%. Hãy so bằng cùng thước đo, không tách mỗi mức thành một biểu đồ có tỷ lệ tùy ý. Khi rủi ro là phần trăm số dư hiện tại, số tiền thắng hoặc thua thay đổi sau mỗi lệnh. Sau mức sụt giảm, cùng 1% rủi ro tương ứng số tiền nhỏ hơn, khi vốn tăng, số tiền rủi ro lớn hơn. Vì vậy phân phối vốn cuối và mức sụt giảm không tăng theo một phép cộng đơn giản. Tăng rủi ro từ 1 lên 2% nghe như chỉ nhân đôi, nhưng xác suất chạm một ngưỡng mức sụt giảm có thể tăng nhiều hơn thế, vì các lệnh thua liên tiếp tác động trên vốn đang giảm và phần nuôi phân phối mở rộng. Quyết định rủi ro phải dựa trên ngưỡng sống sót, không dựa vào lợi nhuận kỳ vọng riêng lẻ. Mẫu gốc có kỳ vọng dương, nhưng lấy mẫu có hoàn lại có thể rút được nhiều lệnh thua hơn trong một đường 100 giao dịch. Vì thế một phần mô phỏng vẫn kết thúc dưới vốn ban đầu. Điều này không mâu thuẫn với kỳ vọng dương, nó cho thấy kỳ vọng chỉ là trung bình của nhiều khả năng, không phải kết quả được bảo đảm. Nếu dữ liệu đầu vào có kỳ vọng âm sau chi phí, sáo 1.000 hay 1 triệu lần cũng không biến nó thành hệ thống tốt. Monte Carlo không xử điểm vào lệnh, không tăng tỷ lệ thắng và không giảm chênh lệch giá, nó chỉ cho thấy hậu quả của những gì đã có dưới quy tắc mô phỏng. Nếu lịch sử chỉ gồm giai đoạn thị trường thuận lợi, kết quả sẽ quá tự tin. Nếu dữ liệu chứa lỗi hoặc thiếu các lệnh bị trượt giá, kết quả cũng sai. Trước khi chạy mô phỏng, hãy kiểm tra phạm vi thời gian, điều kiện thị trường, tính đầy đủ và quy tắc ghi nhận lệnh. Một chiến lược đã được tối ưu qua hàng trăm biến thể có thể trông xuất sắc chỉ vì ta chọn đúng biến thể may mắn nhất. Lấy mẫu có hoàn lại trên chính mẫu đã bị chọn lọc không xóa được thiên lệch đó. Cần tách dữ liệu ngoài mẫu, hạn chế số lần thử và ghi lại toàn bộ quá trình lựa chọn chiến lược. Với thị trường ngoại hối, chênh lệch giá, hoa hồng, phí qua đêm và trượt giá có thể thay đổi đáng kể lợi thế mỏng. Hãy trừ chúng trước khi chuyển giao dịch sang đơn vị rủi ro hoặc tiền. Nếu chỉ trừ một khoản trung bình ở cuối mô phỏng, bạn có thể bỏ lỡ việc chi phí tăng đúng lúc biến động cao hay thanh khoản thấp. Phép sáo từng giao dịch ngầm coi các lệnh có thể đổi chỗ tự do, nhưng thua lỗ trong thực tế thường tập trung khi thị trường đổi chế độ, tin tức dồn dập hoặc nhiều cặp tiền cùng phơi nhiễm một đồng. Nếu phá vỡ các cụm ấy, mô phỏng có thể đánh giá thấp rủi ro chuỗi. Nếu giao dịch kế tiếp phụ thuộc giao dịch trước hoặc kết quả có tự tương quan, lấy mẫu có hoàn lại từng lệnh độc lập không còn phù hợp hoàn toàn. Nó làm mất thứ tự cục bộ và có thể tạo chuỗi chưa hợp lý. Đây là lúc cần xem xét lấy mẫu theo khối hoặc chia dữ liệu theo trạng thái thị trường. Lấy mẫu có hoàn lại theo khối lấy các đoạn giao dịch liên tiếp thay vì từng lệnh riêng. Nhờ vậy một phần cấu trúc ngắn hạn được giữ lại. Độ dài khối là một giả định quan trọng, khối quá ngắn phá mất phụ thuộc, khối quá dài tạo quá ít tổ hợp. Hãy thử vài độ dài hợp lý và so độ nhạy. Một cách bổ sung là phân nhóm giao dịch theo xu hướng, đi ngang, biến động cao hoặc thấp, rồi kiểm tra xem kết quả có ổn định giữa các nhóm không. Nếu lợi nhuận chỉ đến từ một trạng thái thị trường hiếm, mô phỏng toàn bộ dữ liệu chung có thể che giấu sự phụ thuộc đó. Khi ấy cần giả định rõ tần suất từng trạng thái thị trường. 100 giao dịch thường cho nhiều thông tin hơn 20 giao dịch, nhưng không có con số tối thiểu đúng cho mọi chiến lược. Chất lượng còn phụ thuộc độ đa dạng thị trường, tần suất giao dịch và mức ổn định của quy tắc. Cỡ mẫu nhỏ làm phần đuôi và kỳ vọng ước lượng kém chắc chắn hơn. Nếu bạn chỉ có 20 lệnh, việc báo phân vị đến 2 chữ số thập phân tạo cảm giác chính xác giả. Hãy trình bày phạm vi rộng hơn, thừa nhận hạn chế và tiếp tục thu thập dữ liệu. Có thể dùng Monte Carlo để học quy trình, nhưng không nên dùng nó để biện minh cho việc tăng rủi ro sớm. 1.000 lần chạy thường đủ để nhìn hình dạng tổng quát nhanh, nhưng phần đuôi hiếm có thể còn nhiễu. Hãy tăng lên 5.000 hoặc 10.000 và kiểm tra xem các phân vị chính có ổn định không. Nếu kết quả thay đổi mạnh giữa các lần chạy, số mô phỏng hoặc dữ liệu có thể chưa đủ. Để kiểm tra và tái lập kết quả, hãy lưu hạt giống ngẫu nhiên, mã nguồn, phiên bản dữ liệu và toàn bộ tham số. Khi ai đó chạy lại cùng cấu hình, họ phải nhận đúng bộ kết quả.
sau đó đổi hạt giống để kiểm tra kết luận có phụ thuộc bất thường vào một lần bốc số hay không. Trước khi chạy, hãy xác định chỉ số nào phục vụ quyết định mức sụt giảm tối đa, chuỗi thua, thời gian hồi phục, xác suất vi phạm ngưỡng hay vốn cuối kỳ. Nếu xem hàng chục chỉ số rồi chỉ chọn con số đẹp nhất để báo cáo, bạn lại tạo một dạng thiên lệch lựa chọn mới. Mức sụt giảm tối đa giúp ước lượng độ sâu sụt giảm trên một quỹ đạo, từ đó so với giới hạn vốn và khả năng chịu đựng. Nhưng nó không nói mức sụt giảm kéo dài bao lâu, cũng không cho biết có bao nhiêu lần sụt giảm gần ngưỡng. Vì vậy, đừng dùng một chỉ số duy nhất cho mọi quyết định. Phân phối chuỗi thua giúp xây kế hoạch hành vi. Bạn có thể quy định sau bao nhiêu lệnh sẽ kiểm tra dữ liệu, khi nào giảm khối lượng và khi nào dừng vì vi phạm quy tắc. Mục tiêu không phải né mọi chuỗi thua, mà phân biệt chuỗi nằm trong phạm vi dự kiến với dấu hiệu hệ thống đã thay đổi. Một mức sụt giảm 10% hồi phục trong 2 tuần khác hẳn mức sụt giảm cùng độ sâu kéo dài 6 tháng. Hãy đo số giao dịch hoặc số ngày từ đỉnh cũ đến khi lập đỉnh mới. Chỉ số này liên quan trực tiếp đến chi phí cơ hội và khả năng kiên trì với chiến lược. Nếu tài khoản hoặc quỹ có giới hạn mức sụt giảm 10%, chỉ biết mức sụt giảm trung vị là chưa đủ. Hãy tính tỷ lệ mô phỏng từng chạm ngưỡng đó. Đây là một câu hỏi quyết định rõ ràng. Với cấu hình rủi ro hiện tại, xác suất vi phạm quy tắc vận hành là bao nhiêu? Phân phối vốn cuối kỳ cho biết phạm vi kết quả sau một số lệnh cố định. Tuy nhiên, hai chiến lược có cùng vốn cuối trung vị có thể có mức sụt giảm và thời gian hồi phục rất khác. Vì vậy, hãy đọc vốn cuối cùng với rủi ro đường đi, thay vì xếp hạng hệ thống chỉ theo lợi nhuận. Bắt đầu bằng cách xuất từng giao dịch từ nền tảng hoặc nhật ký. Mỗi hàng nên có thời gian vào và ra, cặp tiền, chiều lệnh, giá vào, dừng lỗ ban đầu, giá thoát, khối lượng và các loại chi phí. Không dùng ảnh chụp đường vốn thay cho dữ liệu giao dịch chi tiết. Loại giao dịch trùng, sửa dấu thời gian sai, xác nhận lệnh bị hủy không bị tính thành lệnh thật và cộng đủ chi phí. Sau đó quy đổi kết quả sang tiền hoặc đơn vị rủi ro theo một định nghĩa nhất quán, giữ riêng cột kết quả gộp và kết quả dòng để có thể đối chiếu. Nếu chỉ muốn đo tác động của thứ tự trên đúng bộ lệnh, dùng hoán vị không hoàn lại. Nếu muốn ước lượng thêm bất định lấy mẫu, dùng lấy mẫu có hoàn lại. Nếu nghi ngờ phụ thuộc theo thời gian, cân nhắc lấy mẫu có hoàn lại theo khối, ghi lựa chọn và lý do ngay trong báo cáo. Chạy ít nhất 1.000 đường cho bàn kiểm tra đầu, sau đó tăng số lần chạy để xem phân vị có ổn định không. Lưu mã khởi tạo và cấu hình. Nếu thay mã khởi tạo làm phân vị 90 dao động mạnh, chưa nên dùng một con số duy nhất để quyết định. Hãy tăng số lần chạy hoặc xem lại dữ liệu. Báo cáo tối thiểu nên có trung vị, phân vị 90, phân vị 95 và trường hợp xấu nhất quan sát, kèm số mô phỏng. Đừng chỉ chụp đường vốn đẹp. Với mỗi chỉ số, ghi rõ chiều nào là xấu để tránh đọc ngược phân vị lợi nhuận và phân vị mức sụt giảm. Hãy bắt đầu từ mức sụt giảm tối đa bạn có thể chịu về vốn, quy tắc tài khoản và tâm lý, rồi chọn tỷ lệ rủi ro sao cho phần đuôi mô phỏng còn khoảng an toàn. Không lấy lợi nhuận mục tiêu làm lý do tăng khối lượng. Nếu phân vị 90 đã sát giới hạn, cấu hình đó quá mong manh. Sau khi chọn cấu hình, hãy theo dõi trên tài khoản thử nghiệm hoặc khối lượng nhỏ đủ lâu để so kết quả thực tế với giả định. Kiểm tra chênh lệch giá, trượt giá, tần suất lệnh và hành vi thực thi. Nếu dữ liệu sống lệch đáng kể, cập nhật mô hình trước khi tăng quy mô. 4 lỗi thường gặp là dùng dữ liệu trước chi phí, coi mọi lệnh độc lập dù chúng đi theo cụm, đọc phân vị 95 như giới hạn tuyệt đối và chọn mức rủi ro chỉ vì đường lợi nhuận đẹp. Một lỗi nữa là không lưu cấu hình, khiến kết quả không thể tái lập hoặc kiểm tra. Hay lấy ít nhất lịch sử giao dịch sạch nhất bạn đang có, ghi tỷ lệ thắng, lãi trung bình theo đơn vị rủi ro, lỗ trung bình theo đơn vị rủi ro và chi phí. Sau đó tạo 1.000 hoán vị, đo mức sụt giảm tối đa cùng chuỗi thua, rồi so kết quả ở 0,5, 1 và 2% rủi ro. Monte Carlo không cho bạn biết tương lai sẽ đi theo đường nào. Giá trị của nó là buộc ta nhìn nhiều đường hợp lý, định lượng phần đuôi rủi ro và chọn khối lượng có khả năng sống sót. Hãy nhớ, kết quả phụ thuộc dữ liệu và giả định, không phải cam kết lợi nhuận hay khuyến nghị đầu tư.